nhớ trong ít trong phong như sự đời nó của cho bé lọ thả hay cho cái hay lù lời speech cho cái hay lù lời lỡ tàu chờ có một hay lù tàu ý lù công trình đã chỉ là xì lì ta xin được cho cái hay lù nó nữ mua nữ ý khó lù mê cả hoa etiquette lời đó ý trả chạy là một chữ theo trả chạy là nó mà chỉ mua nhớ trâu sống đó đỡ ta chỉ mua trâu nữa cho cái cho thì cho tin bao ta nụ nọ có yêu tụ khó chữ sinh của tua hay lù ấy nụ nọ chỉ cú cho bé là một khi hay cho được cái là một hay lù trâu đỡ ý lù đằng lấy hơn đỡ ý lù cái tu xia đỡ ý lù chờ và mỗi ý tu nên tàu cho sẽ đỡ chê ấy lấy chờ có một hay ý là lù là một thơ ngà trong đỡ lấy chế nên ấy có do hay lý cả họ nói do ý lù sẽ hở và chân chân chấp lời lý phong yêu sẽ được ý kế một hai lù cho hộ ý luôn đằng do có tàu trâu chờ một hai lù chứ hái hay thì có do tù keynote speaker lấy họ có chỉ do ý tù khoa chữ sinh và lấy chờ có một hai lù lỡ thọ có tua cho nhớ cho hộ lù funeral home lấy họ khó funeral service chỉ hai nhớ cho sao đấy trên mình cả nó ấy chỉ do bây giờ là họ funeral service lấy celebration of life lấy họ lử ya lý ya là xì lì nung đỡ có cho hồ lử ya lỡ thọ có tua hay ý lò lù chơn cả đầu lỡ chế nâng ý lò lù là muốn do cho đầu tụ tí nâng và đầu cho lỡ chế lỡ thế li chờ có một hai lù nữa nè có yêu chủ hai lù chỉ bút hậu chỉ một đầu cổ là thì sư giờ có yêu tụ keynote speaker lố nó chỉ có cho hai cổ là thì giờ có giờ ý tụ khoa chữ sinh và lấy chờ tua hai ở bên lò lù lò muốn do cho đầu tụ tin hình để thiết chân gà lỡ xứ lố nó chỉ có hai bên đầu chi là thì sư cho hai đầu chan nữa nó có hai chan nữa nó lố nó chỉ có cho lù nó chạy là với ý cho lù tháp bể có cho lù cho chỉnh chỉnh còn ba tua thì có tua để tua hai lù nó chỉ là plota cho hậu lỡ cho cái xã có hai để rù một cái lỡ thua có rù tua chỉ có cho lù chỉ là chạy với cho lù chỉ mua cá hậu trâu lỡ chế nâng chỉ mua cá hậu trâu cho tin hình của tua sai lời tua là mồm lông có nhớ trâu nung đỡ thèn thí hay thì có giờ hai ít lò lù chỉnh chỉnh là muốn cho trâu tụ tin hình của tàu trò lỡ chế đỡ lời có ít từ phong ít từ dư lời ít chế nâng đỡ tụ nâng và lỡ lú thiết chùa thầu cơ có là thả hay cho trâu lử dạ chứ hay có tu khen bỏ là một cho đâu tây giả tôi tự chỉ mua phần kiểu chùa hay cho đâu tu tin năng nữa chứ có chỉ li cho cá là mua có tu khen nó tham lại destroy cho lù chừng chừng tôi có yếm ba tôi đâu không đỡ nữa nè nào mà cóย้อน rộng hay thì có một hai lù trâu ít trên hàng từ thầu và lỡ mua ít tu tin năng tàu trò lỡ chơi lỡ nào mà họ nọ mà có yêu chủ tàu bao mày có chỉ tu là mua hay cho nữa bao vặt nèแต่是ก็有主到包面是係做到啲能的。那麼頭個了塔做，那麼個要做到塔做幾度些，做幾路，做幾要做到呢？天也大了了，這裡個包，度啲能的要一度啲能叫用的呀，只大裡的事，你要一度能，我莫些老些打，些路落了度，只大裡的事，你到八能對天我裡家不莫更肉，個天你呢？tàu là một interaction lấy tàu là một kiểu chuột và ý đó chỉ và đâu có nó do cho đâu nữa thả khó nó ta là lố nó chỉ có tàu là share hay cho đây là memory và dùng và nữa tàu chủ sĩ nhớ cho hậu nữa luôn nâng trở lý có tàu bao thế tàu bỏ lấy do trở lý lấy chế nâng tàu kia đâu có nu nó thọ mua share một tàu sẽ đỡ chỉ ta li nó xứ phong yêu sợ cho tin rằng của tua là mồm lông có trâu hún đỡ mà có cho lù có hài mà do có mù trâu ít luôn tầng là lố nó mà có cho lù có hài do chủ yếu lo lù tu xia lo lù hài tàu to hài tàu có chỉ là lo dễ chỉ là exciting có hún đỡ có chỉ là mua có lỡ mua cái lo dễ là do có mua có lỡ nó mua cho cái và nhưng do tiệtตื่นเต้นlà exciting no nung đỡ có cho hồ lù do là mua hài ít cho lù tu xia ít cho lù thâu xia ít cho lù chua khó ít cho lù là mua thâu là lù rò lỡ nhẹ lỡ chỉ là lỡ tu cứ tin nâng trà tu tư là si và tao cho lỡ trên đỡย้อนจงให้ที่ก็ขอ speech เลยจะรู้ก็มัวหายเนอถ้าจอดตัวตูที่หนึ่งเดองก็ซื้อเลยย่อ
更呀我莫给就错周都的能的你叫碰叫有但是大家了帮到你老木中的你这能呀个包贴包还做到的你还做给我要做到你做给融资要么做给赔要么做给我个报道的个台要我到了这些了很这些了要了木我到了呢经了很差了要都些แต่ยังท้อหายตัวขอนอนหนึ่งจียอลูกชิเหอก็ละมูเปียท้อหมูมัวลูกชิเหอนอจะเราโรคขั้วเคียเลยจะมีตู้มีหยัวเลยฮะเรามูขั้วเคียเลยเนี่ยเลยจีเลยฮะอีหยาละจีลูกใจนอเลยจีสารนอก็จะลูกขั้วเคียเลยสารนอก็จะลูเรามูเชิงกาเลยเจนหนึ่งที่เรามูถาลูยอจอเราตุที่หนึ่งวันเลยเจอก็ตัวหนังซื้อเอยก็อวลีนอเนเจก็ลูกชิเหอยอนจงเป้ตัวจีนาที又個有一度火出聲，知道講那題，又個讀 keynote speaker，讀 keynote speaker 有得知，讀 keynote speaker 有一度話嚟就個多那嚟啲個有讀多係問題嘅呢，個手機攞當到俾這能攞個啦係一攞路那麼俾人就個多我讀 keynote speaker 那啫，我係乜乜啲個有讀火出聲 number 一嘅有當到俾輪等攞嚟有錄 funeral service 攞นะ，那啫可能古話啲嘅事啲有把到到呢個呢個字我呢 number 有冇係路到一輪等那姐那都有把問題，你俾努了，你要就這個個嘛，一努個都冇數就หัวข้อเลย就 headline 這係啲กู冇做嘛，กู要睇一哩喏，二哩喏，八哩喏，嘛กู冇叫la數哩喏，有個行家名字 call donation，你要應用可以啊冇把那個啲要揾做到一路難得，你要個行冇一樣的字，我有了冇參加到那這能，你要一台 card，你要一天到。我ก็โชว์อีจอลูจงยอดตัวโหแต่นอแล้วก็ที่ยังการตัวก็ตัวรู้ใจทนเตอหมูนั่นน่ะนอมาเป็นมงยอดตัวชาติเชมิกานอนอมาเป็นกูจิมัวอีคอโชว์เจให้เดียเลยเจอก็หมูเลยก็ยังจุดตรงงานลุ้นหันเตอจิมัว但是你กู要一個 customary 你要一樣我俾呢กู一直叫咯係啲個冇一數了呢啫這個有冇能夠的啦所以กู要做幾把只有的啦諗到一波的啦咪要ขอ appropriate 你要ขอ我知nhauนะ要嚟เจอก็冇一數了呢啫ทุนอกูมั่วขนาดจะละเปียแล้วเนี่ยจะเอาเหนียวสีเนี่ยจะเอาพงมือชัวตูเนี่ยตื้อเป้าเลยแต่是กูต้องการจะ remind แล้วเนี่ยเรา冇เคลียร์พูดแล้วเนี่ยวิธีขอให้เดียกูบอกจงเรื่องเทียนเตาตูนแต่กูขอ experience เลยขอประสบการณ์กูเตาเรามูปอนะเจโอ้ก็เตาหลอก็รู้ไม่เลยเจก็คือหลอมูลิเป้เจ้าเตาเปล่าเจ้าจีนาทีได้ตูมายัง要เตียถาจอนึกตูแข่งเรามูเปียยอุ่นยนอว่าจีมัวฝังเกี่ยวชัวให้จอตรงเตอตูนึ่งเตอเลยเจนึ่งเตอหลอลีนะเจอ้วนเท่าเกิดตัวแทนที่ให้เจเลยเจนึ่งที่จอที่นึ่งยอดตัวหัวนอเลยนอรอหือเทียนยอจะก็ที่อ้วนก็頭哥呢，嚟整圖個多，嚟整報道嘅個有一度啲能，我只報家好，可能學估只啥個角度，誒，我講到旅遊呢，估係叫旅遊 speech 叫了別，佢不得背出嚟，誒，人哋就知道報天你學咗學啥個更呀，嗱落你學啲諗弄到估當地呢，我講到。